Đêm đó, người Nhật chỉ nghe một tiếng nổ đầu tiên, rồi mọi thứ biến thành hỗn loạn trong chưa đầy 15 giây. Không cảnh báo, không một tín hiệu nào báo trước, chỉ là bầu trời bị rạch thành những mảng sáng đỏ, radar đồng loạt báo động, và Nhật Bản buộc phải bước vào khoảnh khắc nguy hiểm nhất trong nhiều năm qua. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ theo dõi từng diễn biến thật rõ ràng. Ai tấn công trước, Nhật xử lý ra sao, Mỹ phản ứng thế nào, và vì sao chỉ một đêm thôi đã đủ để đảo Tsushima trở thành điểm nóng nhất khu vực. Đây là toàn bộ bức tranh chiến thuật được dựng lại từng bước, không thổi phồng, không tô vẽ. Nếu bạn yêu thích những video phân tích chiến lược như thế này, hãy để lại một lượt thích và đăng ký kênh. Chỉ một cú bấm nhẹ của bạn giúp tôi có thêm động lực tiếp tục thực hiện những tập kế tiếp hay hơn nữa. Bây giờ, chúng ta bắt đầu bước vào đêm định mệnh đó thôi nào. Đêm ngày 18 tháng 11 năm 2025, vùng biển phía tây đảo Kyushu vẫn giữ nhịp sinh hoạt quen thuộc. Gió nhẹ từ biển Hoa Đông thổi vào các căn cứ ven bờ. Những khu vực trực chiến của lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản duy trì trạng thái cảnh giác bình thường như nhiều ngày trước. Tại các chốt canh trên đảo Fuki, Goto và Sasebo, các kỹ thuật viên radar theo dõi liên tục các tín hiệu di chuyển trên mặt biển. Thời điểm đó, không ai nhận thấy dấu hiệu bất thường đủ để phát cảnh báo khẩn cấp. Khoảng 22 giờ 40 phút, hệ thống radar tại trạm quan sát Goto bắt đầu xuất hiện các đốm tín hiệu nhỏ nằm xa ngoài vùng biển phía tây. Kỹ thuật viên trực ca ghi nhận nhưng đánh giá chưa đủ cơ sở để nâng mức báo động. Tín hiệu xuất hiện rồi biến mất liên tục, giống hiện tượng nhiễu sóng cục bộ. Một báo cáo nội bộ được gửi đi nhưng chưa nhận được phản hồi từ trung tâm chỉ huy. 7 phút sau, vào 22 giờ 47 phút, tình hình thay đổi hoàn toàn. Một luồng ánh sáng đỏ kéo dài xuất hiện ở phía chân trời rồi tăng độ sáng theo từng giây. Các chốt quan sát ven biển chưa kịp xác định bản chất của nguồn sáng thì tiếng nổ đầu tiên vang lên. Một đợt tác động mạnh làm rung chuyển toàn bộ khu vực phía tây đảo Fukue. Các binh sĩ tại chốt cảnh giới bị đẩy lùi bởi sóng xung kích lan rộng theo chiều ngang. Khói đỏ bốc lên ngay sau điểm tác động. Hệ thống cảnh báo tên lửa của Nhật Bản lập tức kích hoạt. Trong vòng vài giây tiếp theo, nhiều quả đạn tầm xa khác lao đến. Đường truyền tín hiệu radar bị bao phủ bởi các dải nhiễu dày. Những điểm tác động mới xuất hiện liên tiếp trên mặt đất, tạo ra các vùng lửa lớn. Các binh sĩ đang trực chiến tại các lô cốt ven biển không kịp phản ứng. Một số chốt bị đánh sập hoàn toàn. Tàu tuần tra neo ở cảng nhỏ của đảo Goto hư hại sau khi các mảnh vỡ rơi xuống từ các vụ nổ phía trên. Tại trung tâm chỉ huy khu vực, các sĩ quan trực ca nghe thấy báo cáo dồn dập từ nhiều đơn vị. Nhiều kênh thông tin nội bộ mất kết nối. Hệ thống liên lạc vệ tinh của Nhật Bản bị tấn công điện tử, khiến các tín hiệu trở nên rời rạc và khó xác minh. Bản đồ tác chiến hiển thị các điểm cảnh báo màu đỏ liên tiếp xuất hiện ở vùng biển phía tây. Một sĩ quan lập tức yêu cầu nâng mức báo động toàn khu vực lên cấp cao nhất. 22 giờ 52 phút, đợt tấn công thứ hai diễn ra. Nhiều quả đạn được phóng từ ngoài vùng biển xa, vượt qua bầu trời đêm, tạo thành các vệt sáng đỏ kéo dài. Các căn cứ nhỏ không kịp sơ tán lực lượng. Nhiều nhà kho, lô cốt, anten radar bị phá hủy. Khói dày che phủ nhiều khu vực ven biển. Công tác ghi nhận thiệt hại gặp khó khăn vì hệ thống cảm biến bị nhiễu nặng. Các đơn vị thuộc lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản neo tại Sasebo cũng chịu ảnh hưởng. Các tàu khu trục tại cầu cảng được đặt trong trạng thái sẵn sàng nhưng không thể rời bến ngay lập tức do đường truyền dữ liệu và lệnh tác chiến bị chậm. Một số radar phát hiện nhiều vật thể bay nhưng không thể xác định độ cao và hướng di chuyển chính xác. 23 giờ 0 phút, thông tin từ nhiều trạm quan sát ven bờ kết luận đây không phải một vụ pháo kích đơn lẻ. Quy mô đợt tấn công cho thấy đây là chiến dịch tầm xa, được chuẩn bị kỹ càng và có tính phối hợp. Bộ Chỉ huy Nhật Bản ngay lập tức mở cuộc họp khẩn nhưng chưa thể xác định toàn bộ tình hình trên biển do hệ thống vệ tinh bị gián đoạn. Khoảng vài phút sau, các camera quân sự đặt ở bờ tây đảo Tsushima ghi nhận nhiều luồng sáng nhỏ di chuyển gần mặt nước. Ban đầu, các sĩ quan tưởng đó là tín hiệu phản xạ từ mặt biển. Nhưng khi các đèn chiếu tự động của chốt phòng vệ hoạt động, hình ảnh trở nên rõ ràng hơn. Nhiều phương tiện không người lái kích thước nhỏ lướt nhanh trên mặt biển, hướng vào khu vực ven bờ. Đây là dữ liệu xác nhận rằng đợt tấn công không chỉ nhằm gây nhiễu và phá hoại cơ sở hạ tầng, mà còn mở đường cho các hoạt động tiếp theo. Các đợt nổ đầu tiên đã tạo ra nhiều khoảng trống lớn trong mạng lưới cảnh giới của Nhật Bản. Những khoảng trống này khiến lực lượng phòng vệ không thể đánh giá đúng tốc độ và quy mô nguy cơ đang tiến gần từ phía biển Hoa Đông. 23 giờ 10 phút, Bộ Quốc phòng Nhật Bản ra lệnh báo động toàn quốc. Các đơn vị phòng không trên khắp vùng Kyushu kích hoạt hệ thống. Các tàu chiến tại Sasebo được lệnh xuất bến ngay khi an toàn cho phép. Các sĩ quan làm việc với cường độ cao để khôi phục đường truyền dữ liệu. Một tín hiệu báo động màu đỏ xuất hiện dọc theo tuyến ven biển từ Nagasaki đến Goto. Đêm ngày 18 tháng 11 chính thức trở thành thời điểm Nhật Bản bước vào tình huống quân sự nguy cấp nhất kể từ nhiều năm qua.
Sau đợt tấn công tầm xa mở màn, các hệ thống quan sát của Nhật Bản tiếp tục ghi nhận những chuyển động lớn trên mặt biển phía Tây. 23 giờ 5 phút, vệ tinh của Nhật phát dữ liệu cho thấy đội hình tàu vận tải và tàu đổ bộ của Trung Quốc xuất hiện ở khu vực ngoài khơi phía Tây đảo Tsushima. Các chỉ số hồng ngoại cho thấy số lượng lớn tàu trang bị khoang chở phương tiện cơ giới và lực lượng bộ binh. Hạm đội đối phương có nhiều tàu đổ bộ Type 75, tàu đổ bộ Type 71, tàu vận tải cỡ lớn cùng nhiều tàu hộ tống hỏa lực đi kèm. Quy mô này cho thấy chiến dịch đã được chuẩn bị từ trước. Các tàu xuất hiện theo đội hình đồng bộ, di chuyển với tốc độ ổn định. Trên bầu trời phía trên đội hình tàu, nhiều drone trinh sát tầm xa bay vòng để ghi nhận khí tài, radar và vị trí phòng thủ của Nhật. Dữ liệu từ radar Nhật cho thấy mật độ phương tiện không người lái dày đặc. Các drone cỡ nhỏ và cỡ trung được triển khai liên tục. Chúng thu thập hình ảnh, chiếu đèn quan sát, đồng thời tạo nhiễu lên hệ thống phát hiện của Nhật. Một số drone bay sát mặt biển để tránh bị phát hiện, trong khi các drone cỡ lớn bay cao hơn để duy trì kết nối chỉ huy. Đến 23 giờ 25 phút, lực lượng đối phương bắt đầu triển khai xuồng đổ bộ tốc độ cao từ các tàu mẹ. Các xuồng này chở theo bộ binh và thiết bị hạng nhẹ. Khoảng cách từ đội hình tàu đến bờ đảo Goto và Tsushima đủ gần để triển khai đổ bộ trong thời gian ngắn. Nhật Bản nhận ra rằng các trận pháo kích trước đó nhằm tạo khoảng trống trong tuyến phòng thủ biển của họ, mở lối cho các đơn vị cơ giới tiến vào. Khoảng 23 giờ 40 phút, nhiều xuồng đổ bộ tiếp cận bờ đảo Goto. Dữ liệu từ các camera quân sự Nhật cho thấy nhiều xe chiến đấu bộ binh đang được đưa xuống từ các tàu vận tải. Phía sau các xe chiến đấu là pháo tự hành cỡ lớn, các xe chỉ huy và xe chở nhiên liệu. Số lượng xe tăng Type 96 và Type 99 nằm trên các khoang hạ tải cho thấy ý đồ thiết lập chốt kiểm soát nhanh trên đảo. Khi các phương tiện chạm đất, các đèn chiếu của chúng bật sáng để hỗ trợ triển khai trong điều kiện đêm tối. Ánh lửa từ các khu vực vừa bị tấn công phản chiếu lên giáp thép của các xe, tạo nên cảnh hỗn loạn tại nhiều khu vực ven bờ. Các đơn vị Nhật Bản tại Goto không đủ lực lượng để chặn toàn bộ đội hình tiến vào. Trong vài phút, nhiều chốt phòng thủ nhỏ bị đẩy lùi. Các đơn vị cơ giới của Trung Quốc tiếp tục tiến sâu vào khu vực bờ Tây đảo Goto. Nhật Bản ghi nhận nhiều hướng đổ bộ khác nhau, cho thấy đối phương muốn chia nhỏ tuyến phòng thủ và tạo vùng chiếm giữ nhanh. Drone trinh sát của đối phương tiếp tục hoạt động mạnh để xác định lộ trình tiến quân phù hợp. Cùng thời điểm này, radar Nhật phát hiện đội hình thứ hai của Trung Quốc tiếp cận từ phía nam Tsushima. Các tàu đổ bộ từ đội hình này mang nhiều thiết bị hạng nặng hơn, bao gồm các xe tăng Type 99, hệ thống radar cơ động, xe thông tin chiến trường và nhiều đơn vị pháo phóng loạt. Dường như mục tiêu chính của đợt đổ bộ này là thiết lập khu vực chi viện cho lực lượng phía Bắc. Khoảng 23 giờ 55 phút, nhiều căn cứ phòng vệ của Nhật ở Tây Tsushima báo cáo đang bị gây nhiễu liên tục. Một số trạm quan sát bị drone chiếu đèn, làm giảm khả năng ước tính lực lượng đối phương. Hệ thống liên lạc nội bộ của Nhật nhiều lúc bị mất nhịp, làm gián đoạn việc chuyển thông tin chiến trường. Các tàu đổ bộ Trung Quốc tiếp tục mở khoang hạ tải. Những xe cơ giới mới xuất hiện với tần suất dày hơn. Nhiều xe tăng sau khi xuống bãi đổ bộ lập tức triển khai đội hình hàng ngang, chuẩn bị tiến sâu vào nội đảo. Quân số tăng nhanh đến mức các đơn vị Nhật tại bờ biển Tsushima không thể duy trì tuyến chặn như kế hoạch ban đầu. Đến 0 giờ 5 phút sáng ngày 19 tháng 11, các báo cáo từ nhiều điểm cho thấy tuyến phòng thủ ban đầu của Nhật đã bị xuyên thủng. Số lượng phương tiện cơ giới của Trung Quốc vượt quá khả năng xử lý của lực lượng phòng vệ tại chỗ. Tokyo nhận thấy đây không phải đợt đổ bộ hạn chế mà là chiến dịch lớn với mục tiêu kiểm soát đảo và tạo sức ép lên vùng Kyushu của Nhật Bản. 0 giờ 12 phút sáng, Bộ Quốc phòng Nhật Bản chính thức kích hoạt báo động quốc phòng cấp 1. Đây là mức cảnh báo cao nhất trong hệ thống phòng vệ của Nhật. Toàn bộ lãnh đạo cấp cao được triệu tập khẩn cấp về phòng chỉ huy trung tâm tại Tokyo. Các màn hình lớn trong phòng chiến sự liên tục cập nhật các dữ liệu rời rạc từ các căn cứ ở Kyushu, Goto và Tsushima. Bản đồ điện tử hiển thị nhiều khu vực báo động màu đỏ nhưng không thể hiện rõ quy mô thực sự vì hệ thống radar đang bị can thiệp. Các sĩ quan trực chiến chuyển giao báo cáo với tốc độ cao. Tuy nhiên, lượng thông tin hỗn loạn khiến việc đánh giá tình hình gặp khó khăn. Liên lạc từ nhiều chốt phòng vệ bị gián đoạn. Một số trạm quan sát ven biển cho biết không thể gửi dữ liệu video vì đường truyền bị nghẽn. Tại trung tâm điều phối, các kỹ thuật viên cố gắng điều chỉnh hệ thống chống nhiễu nhưng chưa đạt hiệu quả cần thiết. Thủ tướng Nhật Bản cùng Hội đồng An ninh Quốc gia nhận được báo cáo đầu tiên về việc nhiều điểm trên đảo Goto đã mất tín hiệu hoàn toàn. Một sĩ quan phụ trách khu vực Kyushu thông tin rằng đợt đổ bộ của đối phương diễn ra nhanh hơn dự kiến và các lực lượng tại chỗ không thể duy trì tuyến phòng thủ ban đầu. Cả phòng chiến sự trở nên căng thẳng khi dữ liệu từ Tsushima cho thấy nhiều vị trí ven bờ đã bị lực lượng cơ giới Trung Quốc tiếp cận. Một trong các vấn đề lớn nhất tại thời điểm này
là sự rối loạn của mạng lưới radar. Gần như toàn bộ hệ thống giám sát biển ở phía Tây Nhật Bản nằm trong tình trạng nhiễu nặng. Các sĩ quan không thể xác định chính xác số lượng tàu đổ bộ và hướng di chuyển tiếp theo của đối phương. Điều này khiến Bộ Tham mưu Nhật gặp khó khăn trong việc đưa ra phán đoán chiến thuật. 0 giờ 25 phút, một sĩ quan phòng không thông báo rằng nhiều hệ thống radar mặt đất hiển thị liên tục các tín hiệu sai lệch. Số lượng mục tiêu xuất hiện tăng rồi giảm đột ngột, không theo quy luật. Điều này làm cho các kíp trực chiến không thể phân biệt đâu là mục tiêu thật. Một số trạm báo cáo xuất hiện điểm sáng lớn phía ngoài khơi Nagasaki nhưng sau đó biến mất hoàn toàn. Trong phòng chiến sự, không khí trở nên nặng nề. Các chỉ huy dõi theo từng dòng dữ liệu, cố gắng tìm điểm chung để phân tích. Một đại tá thuộc lực lượng phòng vệ biển tường trình rằng các tàu khu trục tại Sasebo đang trong quá trình xuất bến nhưng gặp khó khăn vì đường truyền dữ liệu chiến thuật không ổn định. Tàu chiến không thể xác định chính xác mục tiêu ở tầm xa khi hệ thống cảm biến bị tấn công điện tử liên tục. 0 giờ 40 phút, báo cáo từ Tsushima cho thấy tuyến phòng thủ phía Tây đảo đã bị xuyên qua. Một số đơn vị Nhật phải rút sâu vào nội đảo. Thông tin này khiến cả phòng chỉ huy chấn động. Nhật Bản hiểu rõ rằng nếu để đối phương giữ được vị trí trên Tsushima, khu vực biển giữa Kyushu và Triều Tiên sẽ rơi vào nguy cơ bị khóa chặt. Điều này có thể ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn của đảo Kyushu. Các sĩ quan tham mưu đề xuất kích hoạt điều khoản trong Hiệp ước An ninh với Mỹ. Nhiều phân tích cho rằng nếu không có hỗ trợ từ lực lượng Mỹ, Nhật Bản khó giữ vững Tsushima trước quy mô của chiến dịch đổ bộ. Thủ tướng Nhật đồng ý và yêu cầu gửi tín hiệu mã hóa khẩn đến Lầu Năm Góc. Các đoạn thông tin về tình hình chiến trường được đóng gói và chuyển nhanh qua hệ thống liên lạc dự phòng. 0 giờ 55 phút, phòng chiến sự nhận thêm dữ liệu mới từ Goto. Một số căn cứ nhỏ đã bị đối phương áp sát. Lực lượng tại chỗ không đủ nhân lực để giữ vững tuyến phòng thủ dài. Hệ thống camera quân sự tại khu vực Nam Goto ghi lại nhiều xe cơ giới đối phương đang triển khai đội hình hàng ngang để tiến vào sâu hơn. Báo cáo này khiến các chỉ huy nhận ra rằng chiến dịch không dừng ở mức đổ bộ chiến thuật mà có ý đồ chiếm giữ lâu dài. Cả phòng chỉ huy hiểu rõ rằng Nhật Bản đang đứng trước một cuộc khủng hoảng quân sự nghiêm trọng. Các dữ liệu rời rạc nhưng đủ để kết luận rằng đối phương đã mở một chiến dịch quy mô lớn, có tính toán và phối hợp chặt chẽ. Áp lực tăng từng phút khi mọi thông tin đều cho thấy tình hình còn tiếp tục xấu đi. 0 giờ 45 phút sáng ngày 19 tháng 11 năm 2025, tín hiệu mã hóa từ Tokyo được chuyển thẳng tới Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương của Mỹ. Căn cứ Yokosuka nhận lệnh kích hoạt hỗ trợ Nhật Bản theo Hiệp ước An ninh song phương. Hạm đội 7 lập tức đưa các nhóm tàu trọng yếu vào trạng thái triển khai khẩn cấp. Tàu sân bay USS Ronald Reagan được xác định là lực lượng chủ đạo trong đợt can thiệp đầu tiên. Ngay sau lệnh kích hoạt, toàn bộ hệ thống trên tàu được chuyển sang chế độ tác chiến. Đèn đỏ cảnh giới bật trên các hành lang, khu điều khiển và cầu tàu. Các đội kỹ thuật tiến hành kiểm tra động cơ, nhiên liệu và hệ thống vũ khí của các chiến đấu cơ trên bông. Bộ phận điều phối sắp xếp đội hình xuất kích theo mức ưu tiên. Mục tiêu đầu tiên là bảo vệ không phận Nhật Bản và mở đường cho các hoạt động tác chiến hỗ trợ. 0 giờ 58 phút, bong tàu USS Ronald Reagan xuất hiện các hàng dài FBA-15C và F-18E. Mỗi chiếc được kiểm tra từng bước theo quy trình tiêu chuẩn. Từng kỹ thuật viên kiểm tra cảng đáp, cảm biến, tên lửa và hệ thống dẫn đường. Các sĩ quan không đoàn theo dõi dữ liệu thời tiết và gió để đưa ra lệnh cất cánh phù hợp. Động cơ của các chiến đấu cơ bắt đầu khởi động, tạo ra tiếng gầm đều và mạnh. 1 giờ 10 phút, hai chiếc FBA-15C được đưa lên vị trí xuất kích đầu tiên. Khi tín hiệu cho phép phát đi, các máy phóng trên bong đẩy chiến đấu cơ lao về phía trước với lực mạnh. FBA-15C rời bông tàu và hướng thẳng lên bầu trời Nhật Bản. Ngay sau đó, hai chiếc F-18E tiếp tục được đẩy lên không trung. Tốc độ xuất kích nhanh cho thấy năng lực vận hành chuyên nghiệp của không đoàn tàu sân bay. Trên bông tàu, đội hình máy bay tiếp theo đã sẵn sàng. Các phi công liên tục nhận lệnh cập nhật từ bộ phận tác chiến trên tàu. Máy bay cảnh báo sớm E-2D được bật hệ thống radar tầm xa để giám sát chuyển động của đối phương. Máy bay gây nhiễu EA-18G chuẩn bị lên đường để hỗ trợ tác chiến điện tử. Lực lượng Mỹ đặt mục tiêu tăng quyền kiểm soát vùng trời phía Tây Nhật Bản trong thời gian sớm nhất. Trong khi các chiến đấu cơ xuất kích, các tàu khu trục đi theo nhóm tàu sân bay bắt đầu triển khai hệ thống ống phóng tên lửa. Hệ thống phóng đa năng Mach 41 trên tàu khu trục được mở nắp để chuẩn bị phóng Tomahawk. Mục tiêu là các khu hậu cần và khu chỉ huy được xác định là trọng điểm trong chiến dịch đổ bộ của Trung Quốc. Quyết định tấn công nhằm giảm áp lực trực tiếp lên Nhật Bản. 1 giờ 22 phút, lệnh phóng được đưa ra. Tàu khu trục lớp Alaiberg xoay ống phóng theo hướng xác định. Động cơ tên lửa Tomahawk kích hoạt, tạo ra tiếng phát mạnh khi rời ống phóng. Quả tên lửa đầu tiên rời tàu và giữ độ cao thấp để tránh bị phát hiện bởi radar đối phương. Quả thứ hai và thứ ba
được phóng ngay sau đó. Trong vòng vài phút, hàng loạt Tomahawk xuất phát cùng lúc từ nhiều vị trí khác nhau của nhóm tàu. Lực lượng Mỹ theo dõi đường đi của các tên lửa qua hệ thống chỉ huy. Thông số dự kiến cho thấy chúng sẽ tới mục tiêu trong thời gian ngắn. Các trung tâm hậu cần và khu chỉ huy dã chiến của Trung Quốc nằm trong phạm vi tác động. Mục tiêu của đợt tấn công này là làm chậm tốc độ đổ bộ, giảm khả năng điều phối của đối phương và hỗ trợ các đơn vị Nhật trên tuyến phòng thủ. Trên không, đội hình FBA-15C và F-18E tiếp tục mở rộng phạm vi tuần tra. Radar trên máy bay phát hiện nhiều mục tiêu có tốc độ cao đang hướng về khu vực Tsushima. Các tín hiệu đối chiếu cho thấy đó là các chiến đấu cơ J-10 và J-16 của Trung Quốc. Máy bay Mỹ chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Hệ thống dẫn bắn kích hoạt, phi công giữ liên lạc với E-2D để nhận dữ liệu mục tiêu. 1 giờ 45 phút, các máy bay Mỹ bắt đầu phóng tên lửa đối không ở tầm xa. Các quả AI-120 rời bệ với tốc độ lớn, khoảng cách giao chiến nhanh chóng thu hẹp. Đây là giai đoạn quan trọng để kiểm soát bầu trời Nhật Bản. Nếu để đối phương chiếm ưu thế không chiến, mọi tuyến phòng thủ dưới mặt đất sẽ bị đe dọa. Trong khi đó, USS Ronald Reagan tiếp tục vận hành bom tàu để xuất kích thêm các chiến đấu cơ. Mỗi phút trôi qua, sức ép lên nhóm tàu sân bay tăng lên rõ rệt. Tuy vậy, hạm đội 7 duy trì nhịp độ tác chiến ổn định. Mục tiêu của họ là bảo đảm Nhật Bản có đủ khả năng đối phó với chiến dịch đổ bộ đang diễn ra và chuẩn bị cho các giai đoạn tiếp theo. Đến 2 giờ sáng ngày 19 tháng 11, giao tranh tại đảo Tsushima bước vào giai đoạn căng thẳng nhất. Các đơn vị cơ giới của Trung Quốc sau khi đổ bộ đã tỏa ra nhiều hướng. Đội hình xe tăng tiến vào khu vực bờ Tây theo dạng nêm. Họ sử dụng đội hình hàng dọc để mở đường. Các xe chiến đấu bộ binh đi phía sau để giữ vị trí. Mục tiêu của họ là mở hành lang kiểm soát dọc theo các tuyến đường chính của đảo. Trên mặt đất, lực lượng Nhật Bản triển khai tuyến phòng thủ ở các điểm cao tự nhiên. JGSDF bố trí các tổ chống tăng tai, một trên các sườn đồi và những đoạn đường hẹp. Họ ưu tiên chặn các xe tăng đi đầu để làm chậm tốc độ của toàn bộ đội hình. Mặc dù quân số không nhiều, nhưng họ nắm rõ địa hình, đặc biệt là những đoạn đường có nhiều khúc cua và cây rậm. Tại bờ biển phía Tây, tiếng động cơ xe tăng Trung Quốc vang lên rõ ràng. Đèn chiếu của các xe cơ giới quét dọc theo các vách đá và bãi đất trống. Drone của Trung Quốc bay trên cao để xác định vị trí các chốt phòng vệ của Nhật. Nhiều drone quét liên tục bằng đèn hồng ngoại và truyền tín hiệu về trung tâm chỉ huy đặt trên tàu đổ bộ. Tuy nhiên, do các đợt tấn công trước của Mỹ, tín hiệu truyền về có độ trễ và nhiều đoạn bị gián đoạn. Phía trên không, FBA-15C của Mỹ tiếp tục tuần tra để ngăn cản các chiến đấu cơ Trung Quốc tiến gần đảo. Radar của E-2D cảnh báo sớm liên tục quét vùng trời phía tây Tsushima. Một số chiến đấu cơ J-16 của Trung Quốc cố tiếp cận nhưng bị FBA-15C chặn lại. Các loạt tên lửa không đối không được phóng ra theo chiến thuật giữ khoảng cách an toàn. Cuộc giằng co trên không tạo điều kiện cho lực lượng Nhật dưới mặt đất tập trung vào xe tăng đối phương. Khoảng 2 giờ 25 phút, các xe tăng Trung Quốc tiến đến khu vực Nishidomari. Đây là điểm giao nhau của nhiều tuyến đường nhỏ dẫn vào đồi đảo. Lực lượng Nhật tại đây đã đào chiến hào và bố trí chướng ngại vật từ trước. Khi đội hình nêm của Trung Quốc tiến vào, nhiều xe tăng bị mất tốc độ do gặp vật cản. Ngay thời điểm đó, các tổ chống tăng tai một khai hỏa. Một số xe đi đầu bị trúng đạn khiến đội hình phía sau phải dừng lại. Trong khi tuyến phòng thủ của Nhật đang cố giữ vững vị trí, các trực thăng vận tải CH-53E của Mỹ đã hạ cánh ở khu vực an toàn phía đông đảo để đưa thủy quân lục chiến Mỹ vào trận địa. Các tổ chiến đấu của Mỹ mang theo tên lửa Javelin và khí tài quan sát đêm. Họ phối hợp với JSDF thiết lập tuyến chống tăng bổ sung ở các điểm mà đội hình Nhật đang thiếu quân. Đến 2 giờ 40 phút, drone trinh sát của Mỹ bay vào khu vực giao chiến và gửi hình ảnh trực tiếp về tàu sân bay USS Ronald Reagan. Từ đó, bộ phận điều phối trên tàu truyền tiếp thông tin cho lực lượng mặt đất. Nhờ dữ liệu này, Nhật và Mỹ điều chỉnh vị trí hỏa lực để tập trung vào các xe tăng đang cố bọc sườn vào phía nam đảo. Tại mặt đất, tiếng đạn pháo và tiếng nổ từ các vụ bắn trúng mục tiêu liên tục xuất hiện. Các xe tăng Trung Quốc cố tìm đường tiến sâu hơn nhưng gặp phải nhiều chướng ngại và hỏa lực chống tăng dày đặc. Khi một số xe tăng cố nép sang tuyến đường phía đông, các tổ Javelin của Mỹ triển khai bắn. Tên lửa Javelin rời ống phóng, uốn cong quỹ đạo và đánh trúng tháp pháo của mục tiêu. Một số xe chiến đấu bộ binh phía sau bị ảnh hưởng bởi sức ép vụ nổ. Trên bãi biển gần Kamisoshima, Trung Quốc đưa thêm lực lượng đổ bộ để hỗ trợ đội hình phía trước. Tuy nhiên, do tuyến hậu cần trên biển bị Tomahawk phá hủy một phần vào giờ trước, tốc độ đưa tiếp viện vào đảo giảm mạnh. Một số tàu nhỏ không thể cập bờ đúng kế hoạch. Điều này khiến các đơn vị cơ giới phía trong đảo phải tự xoay sở mà không nhận được nguồn tiếp tế ổn định.
khoảng 3 giờ 10 phút, trực thăng tấn công AH-64 của Mỹ xuất hiện. Các trực thăng này quét dọc các đường di chuyển của xe tăng Trung Quốc. Hệ thống quan sát trên AH-64 phát hiện các xe tăng đang dồn về tuyến đường hẹp phía nam Nishidomari. AH-64 phóng tên lửa điều khiển vào các xe đi đầu. Trong vài phút, nhiều xe tăng bị vô hiệu hóa, đội hình còn lại bị chặn đứng, không thể tiến nhanh như dự tính. Trong khi đó, lực lượng Nhật tại các khu vực Fukuoka và bờ biển Kyushu tăng cường phòng thủ để ngăn nguy cơ đối phương đổ bộ sang lãnh thổ chính. Radar Nhật tại Kyushu hoạt động trở lại một phần, giúp xác định các hướng có nguy cơ cao. Mỹ tiếp tục triển khai F-18E và FPA-15C để bao phủ bầu trời phía Tây, duy trì ưu thế không chiến. 3 giờ 30 phút, giao tranh tại Tsushima vẫn tiếp diễn, nhưng tốc độ tiến quân của Trung Quốc giảm mạnh. Các vị trí then chốt đã được lực lượng Mỹ và Nhật giữ vững. Tuy nhiên, số lượng lực lượng đối phương vẫn lớn và còn nhiều nguy cơ ở các khu vực ven biển. Đêm 19 tháng 11 trở thành cao trào của trận chiến. Sự phối hợp giữa Nhật và Mỹ tạo nên tuyến phòng thủ vừa linh hoạt vừa bền vững. Dù chịu sức ép lớn từ lực lượng đổ bộ, họ vẫn duy trì được vị trí chiến thuật quan trọng và ngăn chặn được nguy cơ đối phương tràn sâu vào nội đảo. Khi giao tranh tại Tsushima tiếp tục kéo dài, Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương của Mỹ xác nhận rằng khả năng duy trì chiến dịch của Trung Quốc phụ thuộc chủ yếu vào hệ thống hậu cần đặt ở ngoài khơi và một số điểm tạm thời trên các đảo đã chiếm được. Nếu không đánh vào các điểm này, lực lượng đổ bộ sẽ tiếp tục nhận được tiếp tế và có thể mở rộng phạm vi kiểm soát. Vì vậy, Mỹ quyết định đưa máy bay ném bom chiến lược B-1B vào chiến dịch. 2 giờ 55 phút, nhóm B-1B cất cánh từ căn cứ Anderson trên đảo Guam. B-1B bay với độ cao lớn và duy trì tín hiệu radar thấp để tránh bị phát hiện. Hệ thống điều hướng của B-1B được lập trình sẵn tuyến đường bay qua khu vực phía nam Nhật Bản trước khi rẽ lên hướng biển Hoa Đông. Các sĩ quan Mỹ đánh giá rằng thời điểm đêm khuya là tối ưu để tiến hành oanh kích nhằm hạn chế nguy cơ bị các hệ thống phòng không đối phương phát hiện. 3 giờ 40 phút, radar Nhật Bản tại Kyushu bắt đầu ghi nhận tín hiệu bay ở độ cao lớn. Thông tin được chuyển thẳng tới tàu sân bay USS Ronald Reagan. Đội hình B-1B giữ tốc độ ổn định, không mở đèn cảnh báo và không tạo ra bất kỳ tín hiệu không cần thiết nào. Từ trên bầu trời, các B-1B quét nhanh khu vực biển phía tây Tsushima để xác định hoạt động của các tàu đổ bộ Trung Quốc còn lại. Dữ liệu từ drone trinh sát Mỹ gửi về cho thấy tuyến hậu cần của Trung Quốc ở phía tây Goto và phía nam Tsushima đã bị tổn thất sau đợt tấn công bằng Tomahawk, nhưng vẫn duy trì được một số điểm tập kết. Nhiều xe chở nhiên liệu, xe thông tin chiến trường và kho chứa đạn tạm thời đang hoạt động gần các bãi đổ bộ. Bộ Chỉ huy Mỹ nhận định rằng chỉ cần đánh trúng các vị trí này, hệ thống hậu cần của Trung Quốc sẽ bị gián đoạn nghiêm trọng. 3 giờ 55 phút, B-1B tiếp cận khu vực mục tiêu. Các khoang chứa vũ khí được mở ra. B-1B mang theo tên lửa tầm xa và đạn dẫn đường chuyên dùng để phá hủy các mục tiêu mặt đất và mục tiêu biển có kích thước lớn. Hệ thống dẫn đường được kiểm tra lần cuối trước khi khai hỏa. 4 giờ 2 phút, loạt tên lửa đầu tiên rời khoang chứa. Tên lửa bay thấp, bám sát địa hình theo quỹ đạo đã lập trình. Một số quả được phóng vào các tàu vận tải đang neo ở phía tây Tsushima. Một số khác được điều hướng đánh vào các kho hậu cần đặt trong khu vực bờ biển. Từ trên không, các phi công B-1B theo dõi sự thay đổi trên bản đồ radar để xác nhận mức độ phá hủy. Sau đợt oanh kích đầu tiên, hình ảnh từ drone của Mỹ cho thấy nhiều tàu vận tải Trung Quốc bốc cháy. Một số tàu khác mất khả năng vận hành. Các kho nhiên liệu trên bờ bị phá hủy, khiến khu vực xung quanh chìm trong khói rẩy. Đặc biệt, các trạm thông tin di động và xe chỉ huy chiến trường bị đánh sập, khiến toàn bộ các đơn vị cơ giới trên đảo mất liên kết với hệ thống chỉ huy trên biển. 4 giờ 15 phút, B-1B thực hiện lượt oanh kích thứ hai vào các vị trí còn hoạt động. Lần này mục tiêu chính là các xe chở đạn và các kho tạm của lực lượng đổ bộ. Tấn công vào những vị trí này khiến nguồn đạn và nhiên liệu của đối phương bị cắt đứt. Quy mô chiến dịch đổ bộ, vì vậy không thể duy trì nhịp độ như ban đầu. Đòn oanh kích của B-1B đã làm thay đổi hoàn toàn tình hình chiến trường. Các xe tăng và xe chiến đấu bộ binh Trung Quốc trên đảo bắt đầu xuất hiện các tín hiệu hỗn loạn. Không còn trung tâm chỉ huy hoạt động nên họ không nhận được lệnh điều phối. Hệ thống định hướng của nhiều xe tăng bảo lỗi liên tục vì mất kết nối. Các đơn vị ở phía trước không biết vị trí của các đơn vị hậu phương. Các tuyến tiếp vận bị chặn khiến nhiều xe cơ giới phải dừng lại vì thiếu nhiên liệu. Đến 4 giờ 30 phút, lực lượng Mỹ và Nhật nhận rõ dấu hiệu suy yếu trong đội hình đối phương. Nhịp tiến quân của họ giảm mạnh và nhiều đơn vị phải co cụm để tìm hướng liên lạc. Đây chính là hậu quả trực tiếp của việc tuyến hậu cần bị đánh sập. Không có hậu cần, mọi hoạt động của lực lượng cơ giới đều chậm lại và dễ bị tổn thất trước các đòn phản công tiếp theo.
4 giờ 20 phút sáng ngày 19 tháng 11, ánh sáng đầu ngày bắt đầu phủ lên đảo Tsushima. Khói từ các ủ chiến đấu còn bốc lên mạnh. Nhiều khu vực ven bờ xuất hiện những đám cháy kéo dài, phản chiếu ánh sáng vàng lên các thân xe tăng bị phá hủy. Đường đất và những con dốc nhỏ trên đảo xuất hiện nhiều vết nứt sau các đợt oanh kích đêm trước. Lực lượng Nhật và Mỹ chuẩn bị bước vào giai đoạn quyết định của trận giao tranh. Các đơn vị cơ giới của Trung Quốc vẫn còn hiện diện ở nhiều điểm trên đảo, nhưng tốc độ tiến quân đã giảm mạnh. Sau khi mất liên kết chỉ huy, các đơn vị này hoạt động rời rạc và không giữ được đội hình ban đầu. Nhiều xe tăng dừng lại giữa các đoạn đường hẹp vì thiếu nhiên liệu. Một số xe chiến đấu bộ binh cố tìm đường vòng nhưng gặp các chướng ngại và bị lực lượng Nhật theo dõi qua drone trinh sát. Trên mặt đất, nhiều binh sĩ Nhật Bản sau một đêm chiến đấu liên tục đã có dấu hiệu mệt mỏi rõ rệt. Tuy vậy, họ vẫn giữ vị trí vì hiểu rằng chỉ cần mất một điểm phòng thủ, toàn bộ tuyến phía đông đảo sẽ bị mở ra. Một chỉ huy Nhật tại điểm giao chiến ở Nishidomari yêu cầu các tổ chống tăng thay đổi vị trí để tránh bị đối phương phát hiện. Dù căng thẳng, các binh sĩ vẫn giữ được khả năng phối hợp nhờ sự hỗ trợ của dữ liệu từ Mỹ. 4 giờ 35 phút, trực thăng tấn công AH-64 của Mỹ quay trở lại khu vực chiến đấu. Trên bầu trời, ánh sáng bình minh kết hợp với đèn điều hướng của A-64 tạo ra cảnh chiến trường rõ hơn. AH-64 quét qua khu vực phía nam đảo và phát hiện một nhóm xe cơ giới Trung Quốc đang co cụm gần một rãnh đất. Các tổ tác chiến của Nhật được thông báo ngay lập tức. Khi AH-64 phóng tên lửa dẫn đường, lực lượng dưới mặt đất đồng thời triển khai đạn chống tăng để khóa chặt hướng rút của đối phương. Trận đánh diễn ra với nhịp độ tăng cao. Tiếng động cơ của các xe tăng còn hoạt động vang lên từng đợt. Một số xe tìm cách lùi lại nhưng phải dừng ngay khi gặp đoạn đường hư hỏng do ảnh hưởng của đợt oanh kích trước đó. Các binh sĩ Trung Quốc cố rời xe để tìm điểm trú ẩn, nhưng họ gặp nhiều khó khăn vì không còn thông tin điều phối từ tuyến chỉ huy. Khắp đảo Tsushima, nhiều drone của Nhật và Mỹ bay thấp để thu thập hình ảnh chiến trường. Những hình ảnh này nhanh chóng được gửi về tàu sân bay USS Ronald Reagan và chuyển tiếp cho các tổ chiến đấu của Nhật. Nhờ đó, mỗi đơn vị đều nắm được vị trí của đối phương và điều chỉnh hỏa lực cho phù hợp. Đây là yếu tố quan trọng để giữ ưu thế trước đội hình đối phương dù họ đông quân hơn. Khoảng 4 giờ 55 phút, lực lượng Nhật tiến hành đợt phản công nhỏ nhằm đẩy lùi nhóm cơ giới Trung Quốc còn sót lại trên tuyến đường phía Tây đảo. Họ sử dụng các tổ bộ binh trang bị súng chống tăng phối hợp với lực lượng Mỹ ở tuyến sau. Khi xe tăng đối phương xuất hiện ở góc đường hẹp, các tổ hỏa lực đồng loạt khai hỏa. Một số xe tăng bị vô hiệu hóa ngay lập tức. Những xe còn lại bị chặn lại bởi các bãi vật cản và địa hình nhiều đá. Khi mặt trời nhô cao hơn, toàn bộ chiến trường hiện lên rõ rệt. Các binh sĩ Nhật và Mỹ chứng kiến hàng chục xe tăng và xe chiến đấu bị bỏ lại giữa bãi đất. Họ không nói nhiều vì biết rằng trận chiến chưa kết thúc hoàn toàn. Mỗi người đều mang tâm trạng nặng nề sau nhiều giờ đối mặt với nguy cơ trực tiếp. Những binh sĩ đã chiến đấu xuyên đêm đều cảm nhận rõ sự mệt mỏi, nhưng vẫn giữ vững vị trí vì không biết liệu đối phương có mở đợt tấn công tiếp theo hay không. 5 giờ 20 phút, báo cáo từ các đơn vị trinh sát khẳng định tốc độ tiến quân của Trung Quốc đã dừng lại ở nhiều hướng. Họ không còn khả năng phối hợp và cũng không có đủ hậu cần để triển khai thêm. Trận chiến tại Tsushima bước sang giai đoạn tạm lắng, nhưng mối đe dọa vẫn còn hiện hữu. Tất cả lực lượng Nhật và Mỹ đều cảnh giác trước nguy cơ đối phương tái tổ chức lực lượng ở các tàu đổ bộ ngoài khơi. Sau gần 6 giờ giao tranh liên tục, cường độ chiến đấu trên đảo Tsushima và vùng biển xung quanh đã giảm rõ rệt. Tuy nhiên, mức độ tàn phá vẫn cho thấy trận đánh vừa trải qua có quy mô lớn và ảnh hưởng mạnh đến toàn bộ khu vực. Các đơn vị Nhật Bản và Mỹ giữ được tuyến phòng thủ chủ chốt, nhưng họ đều nhận thức rằng đây mới chỉ là giai đoạn đầu của một chiến dịch dài hơi. Bộ Chỉ huy Nhật Bản bắt đầu tổng hợp dữ liệu từ drone, radar và các đơn vị tiền tuyến. Báo cáo sơ bộ cho thấy đối phương chịu thiệt hại lớn về phương tiện cơ giới và hạ tầng hậu cần. Nhiều xe tăng không còn khả năng vận hành. Các điểm tập kết ngoài khơi bị phá hủy khiến lực lượng đổ bộ không thể nhận tiếp tế đúng kế hoạch. Tuy nhiên, số lượng binh sĩ đối phương trên đảo vẫn đáng kể và chưa có dấu hiệu rút khỏi chiến trường. Mỹ đánh giá rằng đòn oanh kích bằng B-1B đã làm thay đổi cán cân chiến thuật. Việc phá vỡ tuyến hậu cần khiến đối phương mất khả năng kiểm soát đội hình. Đây là nguyên nhân chính dẫn đến sự chậm lại của lực lượng cơ giới trong rạng sáng. Tuy vậy, các chỉ huy Mỹ cũng cảnh báo rằng đối phương có thể tái lập mạng lưới liên lạc từ các tàu chiến ở xa. Một đợt tấn công mới trong vài giờ hoặc vài ngày tới vẫn có thể xảy ra. Tại Tokyo, các cơ quan an ninh Nhật tiếp tục nâng mức cảnh giác. Việc bảo vệ Kyushu được đặt lên mức ưu tiên cao nhất vì nguy cơ đối phương mở rộng sang lãnh thổ chính vẫn tồn tại. Nhiều đơn vị dự bị được lệnh di chuyển về khu vực phía Tây Nam Nhật Bản để sẵn sàng tăng cường tuyến phòng thủ nếu tình hình xấu đi. Trên đảo Tsushima, quân Nhật và Mỹ bắt đầu rà soát các khu vực chiến đấu để đánh giá thiệt hại.
và chuẩn bị bổ sung đạn dược. Binh sĩ được yêu cầu duy trì vị trí, quan sát mọi động thái của đối phương và chuẩn bị cho khả năng giao tranh tiếp theo. Dù trận đánh lớn trong đêm đã kết thúc, tâm lý căng thẳng vẫn lan rộng vì không ai biết đối phương đang chuẩn bị bước tiếp theo như thế nào. Tất cả các phân tích tại thời điểm này đều cho thấy chiến dịch chưa đi vào giai đoạn cuối. Cục diện có thể thay đổi nhanh nếu đối phương đưa thêm lực lượng hoặc nếu Hải quân Mỹ mở rộng phạm vi tấn công. Trận chiến tại Tsushima chỉ là mở đầu và nhiều diễn biến khác có thể xảy ra trong phần kế tiếp. Trận giao tranh trên đảo Tsushima trong đêm 19 tháng 11 chỉ mới khép lại chương đầu của một cuộc khủng hoảng còn rất dài. Nhật Bản và Mỹ đã giữ được tuyến phòng thủ quan trọng, nhưng mọi thứ vẫn còn ở phía trước. Không ai biết đối phương sẽ phản ứng thế nào, liệu họ có tái lập lực lượng hay chuẩn bị một chiến dịch lớn hơn. Chiến trường vẫn còn nhiều biến động và chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi từng bước. Nếu bạn đã xem đến đây, cảm ơn bạn rất nhiều. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để tôi tiếp tục làm những video mô phỏng chiến thuật thật rõ ràng và dễ hiểu. Nếu thấy nội dung này hay hoặc hữu ích, hãy để lại một lượt thích, một bình luận hoặc đăng ký kênh để không bỏ lỡ phần tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại bạn trong video sau, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những diễn biến mới nhất của cuộc xung đột này.